Bán cho anh em mình một cái máy cưa Echo 302 nha anh em. Máy này đẹp nha anh em bán 1,5 triệu nha. Báo giá trước cho nó nhanh nha anh em. 1.400.000 Echo 302. Làm là tình làm này làm 3 tấc nha. Làm 3 tấc Tiffany nha. Máy này máy Nhật nha anh em. Test nhẹ là chạy. Một 1.500.000 anh em nào mua máy này alo cho em, báo giá cho nhanh luôn. Máy này đẹp nha anh em, mà bán hơi giá mềm cho đi nhanh nha. Hơi bong bong cái sơn này xíu nha. Hỏi em nó chụp keo. 1.500.000 nha anh em nào mua alo.